I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Chào các bạn, rất vui vì bạn đã quay trở lại đây xem vlog này cùng với Nguyên và dự án mái nhà có hoa. Nhiều bạn hỏi Nguyên, làm vlog có ít người xem, có buồn hay không? Tất nhiên là không. Vì Nguyên xem, vlog là những thước phim, giúp Nguyên lưu giữ lại những khoảng thanh xuân tươi đẹp, vừa có thể mang đến kiến thức, thông tin cho bản thân cũng như nhiều bạn đam mê cây mọng nước, vừa giúp bản thân trau chuốt câu từ trong giao tiếp xã hội, lại mang đến khả năng dịch thuật tiếng nước ngoài, ngôn từ trong chuyên ngành thực vật học, khả năng thiết kế và điều chỉnh phim ảnh, tạo nên sự tĩnh tâm, kiên nhẫn trong việc trồng cây. Những lợi ích của việc làm vlog mang đến quá nhiều phải không các bạn? Thật sự trong bất cứ công việc gì cũng đều có ưu và khuyết điểm. Quan trọng bạn chọn lựa điều gì. Nếu bạn đặt ưu điểm lên cao hơn để làm động lực phát triển trong công việc cũng như khắc phục những khuyết điểm thì đó mới thật sự là thử thách để thành công. Nguyên vừa xem một quyển sách rất dễ thương có tên là Phi Hành Gia. Quyển sách đưa đến cho Nguyên một đoạn văn rất hay. Và một ngày nào đó trong tương lai, cậu sẽ gặp được người ấm áp giống như cậu. Các cậu có thể là bạn bè, cũng có thể là người yêu. Cho nên không cần gấp gáp, những gì cậu chờ đợi đều đang trên đường tới. Những thứ cậu mong muốn rồi sẽ thành hiện thực. Cậu ấm áp như thế, đi 2 bước gió lại sẽ ngọt ngào hơn một chút. Thế gian này sao có thể nỡ đối xử không dịu dàng với cậu được đấy. Các bạn biết không, từ ngày làm vlog đến nay, Nguyên rất hân hạnh được làm quen rất nhiều bạn mới. Họ có chung một tâm hồn yêu thích thiên nhiên, cây cảnh, thích những câu nói Nguyên trích dẫn, cũng như quan điểm mà Nguyên chia sẻ. Có những bạn thậm chí ngồi hàng giờ để giúp tăng lượt view cho các vlog mà không cần đến sự cảm ơn của Nguyên, chỉ vì họ muốn dự án sẽ đi xa và đi lâu hơn nữa. Trân trọng là điều Nguyên muốn gửi đến những bạn ấy. Cảm ơn các bạn đã cho Nguyên một sự động viên rất đặc biệt, để khi ngồi làm những vlog mới, Nguyên cảm thấy luôn có sự yêu thương, đồng hành của các bạn, để bản thân cố gắng làm ra những vlog mới mẻ với nội dung tốt hơn. Có những điều chỉ có chờ đợi mới làm cho họ trân trọng những thứ đã đi qua. Cũng như Nguyên, hành trình đến vlog thứ 12 cũng là khoảng thời gian Nguyên được giao lưu, tiếp xúc và gần gũi rất nhiều bạn mới, trao cho Nguyên những kiến thức, cơ hội mới trong công việc cá nhân cũng như việc làm vlog. Cảm ơn sự yêu thương của các bạn đã giúp cho Nguyên có thêm sự ấm áp khi mùa mưa sắp đến ở Sài Gòn. Chào mừng các bạn đến với vlog thứ 12, sen đá đường hạnh nhân hay sen đá sỏi hồng, như lời cảm ơn ngọt ngào của Nguyên gửi đến các bạn. Pachyphytum oviferum purpus hay Pachyphytum oviferum moonstone. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pachyphytum oviferum còn được gọi là moonstone succulent hoặc sugar almond, là một loại cây mọng nước được biết đến với những chiếc lá độc đáo, mũm mĩm và hoa màu phấn. Cây có nguồn gốc từ Mexico, được tìm thấy trên những vách đá ở dãy núi San Luis Potosí ở độ cao khoảng 3.940 feet, tương đương với 1.200 mét so với mực nước biển. Cây là một lựa chọn phổ biến cho những người làm vườn và những người đam mê thực vật do yêu cầu chăm sóc dễ dàng và vẻ ngoài nổi bật của cây. Với những tán lá khác thường và thân cây khéo dài, Pachyphytum oviferum là loài cây mọng nước hấp dẫn, phát triển mạnh với ánh sáng rực rỡ và yêu cầu lượng nước tối thiểu. Sự phát triển chậm và nhân giống từ lá của nó làm cho cây trở thành một loại trồng trong nhà lý tưởng cho các bộ sưu tập mọng nước. Với điều kiện thích hợp, Pachyphytum oviferum moonstone sẽ tạo ra những chiếc lá hình quả trứng hấp dẫn và những bông hoa đầy màu sắc.
Cây có tên khoa học là Pachyphytum oviferum purpus. Tên thường gọi khác là đá mặt trăng, hoặc là đá mặt trăng ngọc trai, hay là cây sugar almond. Cây thuộc họ Rassulaceae và thuộc chi Pachyphytum. Tên của chi này xuất phát từ tiếng Hy Lạp với Pachys có nghĩa là dày và phyton hay phuton có nghĩa là thực vật. Vì lá của cây có dấu hiệu của sự mọng nước, mập mạp với lớp biểu bì dày, và hình ảnh của lá mang biểu tượng xuất phát từ các từ của tiếng Latin. Trong khi đó, ovum có nghĩa là trứng và fera hoặc ferum có nghĩa là mang, một lần nữa liên quan đến hình dạng của lá cây sỏi hồng. Tên thông thường là moonstone và tên thay thế là sugar almond plant cũng liên quan đến hình dạng và màu sắc của lá. Vì thế nhiều nơi trên thế giới gọi cây với nhiều tên gọi khác nhau, nhưng tên được công nhận trong từ điển cây mọng nước thế giới vẫn là Pachyphytum oviferum purpus. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. Cây là loài mọng nước tạo ra những chiếc lá hình quả trứng rất đặc biệt. Các hoa sen đá có thể đạt đường kính lên đến 10 cm. Thân cây có thể dài tới 20 cm với đường kính 1,3 cm. Lúc đầu cây mọc thẳng, sau đó phân nhánh theo tuổi tác. Các lá có hình bầu dục đến hình elip và dài tới 5 cm, rộng 3 cm và dày 1,7 cm. Những bông hoa hình chuông xuất hiện thành từng cụm trên một mái vòm. Thân của chùm hoa dài tới 30 cm, xuất hiện từ mùa đông đến đầu mùa xuân. Những bông hoa có màu hồng hoặc tím nổi bật trên một cuốn hoa cao. Hoa có 6 cánh hoa và 9 nhị hoa. Hoa chỉ xuất hiện trên những cây trưởng thành tiếp nhận đủ lượng ánh sáng mạnh và trong mùa sinh trưởng. Cây có những cánh hoa màu kem, có một đốm tròn màu đỏ tím sẫm mờ nhạt và được bao phủ bởi những chiếc lá đài màu trắng xanh lục. Pachyphytum oviferum phát triển tương đối chậm, chỉ tạo ra một vài cặp lá mới mỗi năm. Điều này làm cho nó thích hợp làm cây trồng trong nhà, vì nó sẽ không phát triển nhanh trong các chậu cây. Pachyphytum oviferum moonstone succulent là một loài cây tương đối dễ chăm sóc, khiến nó trở thành một lựa chọn tuyệt vời cho cả người mới bắt đầu và những người làm vườn có kinh nghiệm. Dưới đây là một số thông tin để giữ cho loài cây luôn ổn định và phát triển khỏe mạnh. Về ánh sáng, một số vấn đề phổ biến với lại moonstone succulent là cháy nắng. Loài cây này thích ánh sáng mặt trời gián tiếp, nhưng quá nhiều ánh sáng mặt trời trực tiếp có thể làm cháy lá của cây, khiến cho lá cây chuyển sang màu nâu hoặc là màu vàng. Nếu bạn nhận thấy vết cháy nắng trên Pachyphytum oviferum, hãy di chuyển cây đến một nơi râm hơn và dần dần đưa nó ra nhiều ánh sáng mặt trời hơn theo thời gian. Một số vấn đề khác có thể ảnh hưởng đến Pachyphytum oviferum là sự rụng lá, xảy ra khi cây không nhận đủ ánh sáng và phát triển kéo dài về phía nguồn sáng. Bên cạnh đó, việc cung cấp lượng ánh sáng quá nhiều kèm theo nhiệt độ cao cũng gây nên sự rụng lá như trên. Vì thế nên cân đối giữa lượng ánh sáng tiếp nhận của cây và nhiệt độ môi trường để cây có điều kiện thích nghi tốt nhất. Để ngăn chặn sự phát triển của thân, hãy đảm bảo đặt cây của bạn ở nơi có thể nhận đủ ánh sáng. Tốt nhất là gián tiếp qua các loại lưới giảm nắng để tránh cây bị tác động lớn bởi nhiệt độ, rụng lá và héo thân. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Về nhiệt độ, moonstone succulent chỉ có thể chịu được nhiệt độ trên 20 độ C, khiến nó trở thành một loại cây có thời tiết ấm áp. Nếu bạn sống ở khu vực có nhiệt độ lạnh hơn vào mùa đông, tốt nhất bạn nên giữ loài cây này trong nhà hoặc trong nhà kính greenhouse để bảo vệ cây khỏi cái lạnh. Trong những tháng ấm hơn, Pachyphytum oviferum
thích nhiệt độ từ 20 đến 27 độ C. Ở vùng khí hậu nóng hơn, cây có thể được hưởng lợi từ một số bóng râm buổi chiều để ngăn lá bị cháy. Điều quan trọng là tránh đặt cây gần các khu vực có gió lùa, chẳng hạn như lỗ thông hơi điều hòa không khí hoặc cửa sổ mở, vì điều này có thể khiến cây bị khô quá nhanh. Với nhiệt độ và môi trường thích hợp, Moonstone succulent có thể phát triển mạnh và tạo ra những chiếc lá độc đáo tuyệt đẹp. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Về vấn đề tưới nước, trong điều kiện ánh sáng yếu, đất sẽ khô chậm hơn, do đó bạn nên tăng thời gian giữa các lần tưới và rất cẩn thận để không tưới quá nhiều nước cho cây. Chỉ tưới nước khi nhận thấy đất khá khô và thiếu độ ẩm. Cây có thể chỉ cần tưới nước một lần trong khoảng 10 đến 14 ngày. Đối với điều kiện ánh sáng rực rỡ hơn, tưới nước kỹ càng nhưng không quá thường xuyên. Tưới đủ nước đến khi nước chảy ra khỏi các lỗ thoát nước trong chậu cây. Sau đó để đất khô trở lại cho lần tưới tiếp theo. Cần theo dõi các dấu hiệu tưới quá nhiều trong điều kiện ánh sáng yếu, vì độ ẩm dư thừa sẽ khiến cây khó sinh trưởng và phát triển do dễ bị úng rễ và lá. Rơi lá, héo, nấm mốc và chậm phát triển đều có thể là dấu hiệu cho thấy bạn đang tưới nước quá nhiều. Giảm lịch tưới nước là điều rất cần thiết nếu bạn nhận thấy những vấn đề trên xuất hiện. Nếu có thể, hãy cung cấp nhiều ánh sáng hơn cho cây Pachyphytum oviferum. Ánh sáng bổ sung sẽ dẫn đến sự phát triển nhanh hơn và bạn có thể tưới nước thường xuyên hơn. Sử dụng đèn trồng cây hoặc di chuyển cây đến một vị trí ánh sáng tốt hơn trong nhà là phương án giúp cây phát triển tốt. Điều chỉnh phương pháp tưới nước của bạn dựa trên điều kiện ánh sáng sẽ giúp đảm bảo Pachyphytum oviferum vừa có đủ độ ẩm cần thiết, vừa tránh nguy cơ bị tưới nước quá nhiều. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Về giá thể tốt rất quan trọng đối với sức khỏe và sự sinh trưởng của Pachyphytum oviferum Moonstone succulent. Loài cây mọng nước này thích giá thể tơi xốp, thoát nước tốt và giàu chất dinh dưỡng. Đặc biệt có thêm một thành phần quan trọng, đó là đá lava. Vì cây sống trên các mỏm đất cao nên thành phần lava là vật liệu không thể thiếu khi trồng cây mọng nước. Sử dụng hỗn hợp đất được pha trộn đặc biệt cho cây mọng nước và xương rồng là lý tưởng cho Moonstone, vì nó được thiết kế đặc biệt để cung cấp khả năng thoát nước tuyệt vời mà loài cây này cần để phát triển mạnh. Một hỗn hợp xá thể tốt có thể được tạo ra bằng cách kết hợp một túi xá thể thương mại 15 đề, một túi đá bọt Boumai 5 đề, một túi đất sét nung ở nhiệt độ cao Turfay 5 đề, một túi đá trân châu Perlite 5 đề, một túi đá lava 5 đề, một túi vermiculite 5 đề, phân tan chậm và thuốc tím. Đá trân châu là một loại đá núi lửa nhẹ, xốp, giúp tạo ra các túi khí trong đất, hỗ trợ thoát nước và lưu thông không khí. Hỗn hợp này cho phép đất giữ ẩm trong khi vẫn cho phép nước thừa thoát ra ngoài, ngăn ngừa tưới quá nhiều và thối rễ. Về việc thay chậu, ngoài việc sử dụng hỗn hợp đất thích hợp, việc chọn chậu phù hợp cho Pachyphytum oviferum cũng rất cần thiết. Chậu lý tưởng nên có các lỗ thoát nước để cho phép nước thừa chảy ra khỏi xá thể. Điều này sẽ ngăn đất không bị úng và giúp duy trì độ ẩm thích hợp cho cây. Bên cạnh đó, việc chọn chậu men hay chậu đất nung, Nguyên cũng đã nói rất nhiều trong các vlog trước. Cây là loài phát triển chậm, nên việc thay chậu 1 năm một lần là khá hợp lý cho cây. Việc thay chậu giúp cây có thêm nguồn dinh dưỡng mới, đất tơi xốp hơn và thoát nước hơn giá thể cũ sau 1 năm sử dụng. Việc thay chậu nên diễn ra trong mùa mát mẻ để tránh cây bị ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như sự sinh trưởng của cây. Về phân bón, cây thường không cần nhiều phân bón. Tuy nhiên, nếu bạn muốn tăng cường sức khỏe và sự phát triển của cây,
Bạn có thể bón phân cho cây mỗi tháng một lần trong mùa sinh trưởng, như mùa xuân hoặc mùa hè, bằng cách sử dụng phân tan chậm hoặc phân hòa tan B1 để giúp cây sinh trưởng vượt bậc. Về việc nhân giống, bạn có thể nhân giống Brachyphytum oviferum moonstone bằng lá hoặc là giâm cành. Nhân giống là một trong những khía cạnh thú vị nhất của việc chăm sóc các loài cây mọng nước, và Brachyphytum cũng không là ngoại lệ. Việc nhân giống những loại cây này rất đơn giản và bổ ích, khiến nó trở thành một lựa chọn tuyệt vời cho người mới sưu tầm cây mọng nước. Để nhân giống Brachyphytum oviferum, hãy bắt đầu bằng cách cắt thân từ một cây trưởng thành. Dùng kéo sạch, sắc hoặc kéo cắt tỉa để cắt một phần của thân cây dài khoảng 5 đến 6 cm. Để vết cắt khô trong vài ngày ở nơi có bóng râm và khô ráo để tạo thành vết chai trước khi trồng. Khi vết cắt Brachyphytum oviferum của bạn hình thành một mô sẹo, đã đến lúc trồng nó. Đổ đất thoát nước tốt vào chậu nhỏ, tạo một lỗ nhỏ trên đất và nhẹ nhàng đặt phần cắt thân cây vào bên trong. Hãy cẩn thận đừng chôn cây quá sâu, nếu không nó có thể dễ bị thối. Duy trì độ ẩm và môi trường mát mẻ thuận lợi để cây ra rễ mới, đâm chồi và tạo những hoa sen đá mới từ 2 đến 3 tháng. Bạn sẽ có một cây moonstone nhân giống bằng giâm cành hiệu quả. Về sâu bệnh, một trong những loài cây hại phổ biến nhất đối với cây trồng trong nhà là rệp sáp, và Brachyphytum của bạn có thể trở thành con mồi của loài cây hại này. Các triệu chứng của sự phá hoại của rệp sáp sẽ bị chậm lại hoặc ngừng phát triển, mặc dù vào mùa hè, mùa rệp sáp phát triển mạnh nhất. Đây là dấu hiệu điển hình của việc cây ngủ đông, khi việc trao đổi chất của cây giảm xuống và lượng dinh dưỡng trong cây không còn nhiều. Sử dụng các chế phẩm công nghiệp diệt rệp và sâu bệnh là điều cần thiết để cây phát triển ổn định và khỏe mạnh. Liều lượng 2 tuần một lần phun xịt là đảm bảo việc cây mọng nước nhà bạn đang được bảo vệ. Tránh để các cây phát sinh rệp sáp rồi mới điều trị cho cây. Phun xịt đều đặn giúp cây phòng tránh sâu bệnh tốt hơn, đặc biệt là trong thời điểm nắng nóng. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. Về độc tính, không có báo cáo nào ghi nhận về độc tính của cây tác động lên con người và vật nuôi. Nhưng để xa tầm tay trẻ em và vật nuôi là điều kiện để cây phát triển an toàn. Bên cạnh đó, không sử dụng lá sen đá làm thực phẩm là điều nên làm để tránh liên quan đến các bệnh về đường ruột. Mỗi một vlog đi qua là một lần Nguyên đã được chiêm nghiệm lại bản thân, cũng như biết thêm nhiều thông tin về một loài cây sen đá mới. Thành quả luôn cần thời gian, và với Nguyên cũng như thế. Việc đầu tư một dự án mang đến nhiều thông tin cho người xem là điều Nguyên rất đang cố gắng thực hiện. Việc đi bao lâu và bao xa phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, nhưng có một yếu tố không thể nào thay đổi, đó là niềm đam mê về các loại cây mọng nước trong Nguyên. Để việc gieo trồng và thuần dưỡng không còn khó đối với một đại bộ phận người chơi mới. Bên cạnh đó, việc làm vlog cũng giúp Nguyên trau dồi được rất nhiều kỹ năng cho bản thân để đáp ứng những công việc trong thời điểm sắp tới. Cảm ơn vì đã cho Nguyên một lý do để làm vlog, đó là được gặp các bạn, được các bạn yêu thương và đồng hành. Có thể ít nhất một lần trong đời, bạn sẽ gặp được người có thể đồng cảm với bạn. Có thể môi trường sống khác nhau, công việc khác nhau, tính cách khác nhau, nhưng chỉ cần có một đam mê chung về một thứ gì đó, hai bạn sẽ có thể gắn kết và chia sẻ với nhau. Với Nguyên, sự may mắn đó đã được nhân lên rất nhiều lần vì có rất nhiều bạn đam mê cây mọng nước và sen đá. Để khi có cơ hội trao đổi, năng lượng tích cực của các bạn lại được truyền sang Nguyên, để mỗi lần ngồi làm vlog như thế này, có thể nhớ lại từng chi tiết trong cuộc nói chuyện để đưa vào trong vlog. Bởi lẽ đó mà đầu vlog Nguyên có nói, Nguyên không buồn vì không có nhiều người xem, chỉ buồn khi các bạn không còn đồng hành và chia sẻ cùng với Nguyên và dự án. Hơn ai hết, Nguyên hiểu việc đeo đuổi một đam mê cần rất nhiều thời gian, dù đó là đam mê về công việc hay là đam mê về sở thích. Nguyên từng đam mê công việc, để rồi sau 10 năm, Nguyên mới đạt được những đỉnh cao trong công việc tiếp viên hàng không. Cũng như đam mê về cây mọng nước,
Mất 3 năm cho sự chuẩn bị để có những vlog như thế này gửi đến các bạn. Vì thế mới có câu, những điều tốt đẹp cần có thời gian, và Nguyên tin rằng việc bản thân tạo ra điều gì thì tương lai chúng ta sẽ gặt hái những thành quả đó. Nếu bạn nghĩ bạn không đủ kiên nhẫn để đi tiếp, hãy xem lại các vlog của Nguyên để biết Nguyên đã cố gắng như thế nào để có sự công nhận của mọi người. Hơn hết, nếu bạn không bỏ cuộc, thử thách rồi cũng sẽ qua. Không có cơn gió nào thoải mái, và bạn cũng không phải đứng một mình suốt cả cuộc đời. Chỉ cần bạn quyết tâm với điều bạn muốn làm, đặt mục tiêu cho cuộc sống và cố gắng thực hiện nó, giấc mơ hay ước mơ của bạn sẽ trở thành hiện thực. Luôn luôn mong bạn sẽ luôn bình an, khỏe mạnh và gặp nhiều may mắn khi thực hiện giấc mơ của cuộc đời. Cảm ơn bạn đã xem vlog đến đây và nghe những lời Nguyên nói đến lúc này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong vlog lần tới.